chờ chi cuối tuần, Heineken Silver là người bạn đồng hành hoàn hảo để tận hưởng niềm vui mà không cần chờ đợi ngay từ những đêm trong tuần. Với thiết kế trẻ trung, hiện đại, hương vị đẳng cấp quốc tế, Heineken Silver mang đến yếu tố sanh điệu cho các bữa tiệc tại gia hay những buổi gặp gỡ nhẹ êm mà đậm chất. Xin chào mừng mọi người quay trở lại với Have a Sip uống gì không? Đây là podcast mà thì mình gặp gỡ những khách mời của mình. Cái cuộc trò chuyện thì lúc đầu nó khoảng 30 phút, hơn 30 phút, 40 phút, xong rồi tăng dần 1 tiếng, bây giờ là hơn 1 tiếng. Nhưng mà rất là cảm ơn các thính giả kiêm khán giả của Have a Sip thì luôn lắng nghe và luôn đồng hành. Cái tập hôm nay là tập siêu đặc biệt bởi vì là sau suốt một cái thời gian giãn cách, chúng ta phải ở nhà, thì mình cũng phỏng vấn khách mời của mình chỉ qua màn hình thôi. Cuối cùng mình cũng đã được gặp người thật việc thật. Xin chào mừng Dino Vũ đến với Have a Sip. Xin chào tất cả khán giả của Have a Sip. Chào chị Minh. Bây giờ nhá, câu đầu tiên, Have a Sip là uống gì không? Dạ. Thì mình hay hỏi là cái đồ uống gì nói lên tính cách của bạn. Nhưng mà mình sẽ hỏi với Dino là món ăn gì thì nói lên tính cách của bạn. Thì câu hỏi này thì chắc là em trả lời là một cái thứ mà nó vừa là đồ ăn vừa là thức uống. Cái nói lên tính cách của em đó chính là sinh tố gà xay. Nghe nó rất kinh dị em biết. Ôi giời ơi, ghê quá, món trong truyền thuyết của những anh chàng tập thể hình. Nói chung là nếu mà theo khía cạnh tập thể hình thì nó chưa đủ. Bởi vì em là một người rất là cứng đầu và kiểu chịu đựng được. Vậy là em luôn nghĩ rằng là bất kỳ cái gì nó đều trả giá bằng một cái sự chịu đựng nhất định của mình. Thôi tóm lại là mình sẽ vào cụ thể hơn cái công thức để làm sinh tố gà xay là nó như thế nào. Thực ra thì nó gồm tất cả những cái thức ăn mà tốt cho sức khỏe. Nhưng mà mình xay vào để mình tiết kiệm thời gian thì em có ức gà nướng này, có sữa đậu nành, bởi vì em cố gắng hạn chế dairy là cái sữa từ bò. Em có một số loại rau khó ăn như là rau chân vịt hoặc là rau cần tây và một số loại trái cây khó ăn nữa. Đấy, tất cả những cái thứ khó ăn nhất thì em cho vào. Xong rồi cái vị của nó sẽ là nhiều gà hay là nhiều cần tây hay là như nào? Em cố gắng xay rất là mịn và em cố gắng để cho nó lạnh để em uống. Nếu mà khi mà nó lạnh ấy, thì mình sẽ không cảm giác được nhiều vị của nó. Mọi người mà theo dõi thì sẽ thấy là Have a Sip đang ở cái khung cảnh rất là khác. Đã ở cái tập đặc biệt bởi vì là đúng là Thùy Minh đang chuyển giữa các cái version của podcast này. Từ lúc là mình làm từ xa, lúc mà mình sẽ sớm di chuyển vào một cái set cho nó cố định hơn. Cái set cũ ấy thì dù thì mình rất là thích nhưng mà mình cũng sẽ sớm phải chia tay với nó. Quay về một chút về Dino thì cái thời gian vừa rồi giãn cách của Dino như thế nào? Và cái giờ phút này khi chúng ta ngồi nói chuyện với nhau thì cảm giác của Dino ra sao? Có lẽ là em nói cái này ra thì sẽ không giống ý kiến của nhiều người, nhưng mà thời gian giãn cách của em nó khá là tuyệt vời. Ok. Còn bây giờ khi mà em quay trở lại bình thường mới được khoảng 2 tuần thì em đến hiện tại thì em cảm thấy hơi ngộp. Bởi vì bản thân em là một người có cái sự thích nghi nó hơi chậm so với những người khác một chút. Em có quán tính rất là lớn. Khi mà vào giãn cách ấy, thì em thấy em lấy lại được nhiều cái thói quen ngày xưa. Những cái thói quen mà vì công việc bận rộn mà em không làm được. Em làm được, đọc được nhiều hơn. Em làm được những cái việc mà trước kia em tưởng em đã mất rồi. Còn khi mà quay lại công việc ấy, thì em bắt đầu em bị cuốn theo những cái mà không phải là cái ý chí của mình. Từ khách hàng, từ công việc, mọi người xung quanh, bạn bè xung quanh. Tất cả mình cảm giác là giống như mình không đang làm chủ cuộc sống của mình nữa. Nhưng mà có thể nói rằng là do công việc của bạn là một công việc mà dù bạn ở đâu hay là dù bạn ở nhà vẫn có thể làm được, cho nên là cái sự cân bằng đấy của mình nó, ý là mình ở nhà thì thấy nó ổn hơn không? Đúng, em thấy ở nhà em thấy ổn hơn. Em làm chủ cái thế giới của em và cuộc sống của em hơn. Và một ngày của Dino thì nó sẽ thường diễn ra như thế nào? Một ngày của em nếu mà là một ngày lý tưởng, nó sẽ diễn ra thì khá là sớm. Em dậy sớm được, em dậy 7 giờ. Sau đó thì em không bao giờ em bỏ việc tập thể dục hết. Bao giờ em cũng tập thể dục vào buổi sáng. Rồi nghe cái sinh tố ga xay là hiểu là bởi vì là buổi sáng ấy, em rút kinh nghiệm ra là nếu mà mình tập vào buổi sáng thì sẽ không ai làm phiền mình được hết. Không có một người bạn nào muốn đi chơi với mình vào buổi sáng. Không có một khách hàng hay là một nhân viên nào sẽ làm phiền em vào 7 giờ sáng hết. Nên là nó là một cái giờ gọi là thiêng liêng và không ai làm phiền em hết. Sau đó thì em sẽ làm việc một chút nếu mà em quay vào buổi sáng. Nhưng mà thông thường em cố gắng giải quyết những công việc nó liên quan đến giấy tờ hành chính vào buổi sáng. Sau đó em có một cái bữa trưa. Và buổi chiều thì em sẽ làm những cái việc nó liên quan đến production là sản xuất. Thì em sẽ sản xuất đa phần là vào buổi chiều. Và em luôn luôn
kết thúc ngày làm việc của em trước 7 giờ tối. Nếu mà không phải rơi vào trường hợp bất khả kháng. Còn em không bao giờ tự chọn em làm việc sau 7 giờ tối hết. Bởi vì em là một cái đứa nó hơi kỳ dị. Các bạn thông thường thì mọi người sẽ không muốn đi làm từ 9 đến 5 giờ chiều. Nhưng mà em tôn thờ cái phát minh từ 9 đến 5 giờ chiều của loài người. Nhưng mà tại sao, có một cái lý do gì đặc biệt không? Bởi vì em có một cái tư duy là mọi thứ nó sinh ra đều có ý nghĩa của nó, nhất là một khi mà nó đã tồn tại trong một thời gian dài như thế này. Thì cái 9 to 5, cái thời gian làm việc đấy, ắt hẳn nó phải có một cái gì đó. Thì ban đầu em nghĩ là như vậy, nhưng mà sau một thời gian dài em làm cái việc đó thì em cảm thấy nó sẽ giúp cho em đạt được cái mặt về work-life balance, là cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Thì em luôn luôn có thời gian dành cho cuộc sống riêng của em, thời gian dành cho công việc của em. Mặc dù mọi người hay nói cái nghề vlogger hay là content creator của bọn em ấy là bán cuộc sống của mình, và cái ranh giới giữa công việc và cuộc sống nó rất mong manh. Nhiều khi là mình sẽ bị lẫn lộn. Nhưng mà em, một trong những cái mà em tôn thờ và phải đạt được, đó là phải đạt được sự cân bằng và phải có một cái ranh giới giữa công việc và cuộc sống. Nhưng mà Dino có nói đến cái chi tiết là nó phải có một cái lý do gì đấy khiến cho người ta cho rằng cái giờ làm việc lý tưởng là từ 9 đến 5 giờ. Nhưng thì mình cũng thấy rất là nhiều các bạn mà trẻ một chút, các bạn ấy sẽ nói là thực ra là giờ làm việc là do tôi mà, tôi tự định cái đấy ra mà tôi sẽ thấy là cái khoảng buổi đêm mới là khoảng tôi làm việc tốt nhất. Thế thì cãi nhau như nào nhỉ? Cãi nhau thì nếu mà để cãi nhau thì em cũng sắn tay làm cãi nhau đấy. Nhưng mà cơ bản ấy là cái việc mà các bạn làm làm vào ban đêm ấy thì em nghĩ sẽ hợp cho các bạn khi mà các bạn đang ở trong cái thời gian 9 tới 5 giờ chiều và các bạn muốn bứt phá ra cái thời gian đấy, thì các bạn đang tìm ra một cái gì đấy mới. Nhưng mà em đã từng trải qua giai đoạn đấy rồi. Em làm việc vào ban đêm, em thức khuya nhiều, nhưng mà cái giá mà em trả, cái giá mà em nhận được ấy thì về sau nó rất là kinh khủng, về sức khỏe, về công việc, về cuộc sống. Bởi vì là khi mà mình làm việc vào ban đêm ấy, thường là mình sẽ trở nên rất là cô đơn. Cái thời gian mình làm việc thì không ai làm, cái thời gian mà người ta làm việc ấy thì mình ngủ và cô đơn lắm. Không, thì mình chỉ hơi có vẻ cà khịa thôi, chứ mình cũng là một cái người tin rằng là, thì mình cũng là người dậy rất là sớm, và mình tin rằng là cái lúc làm việc á, nó không nên lẫn lộn với cái đời sống cá nhân của mình. Tức là mình chia rất là rạch ròi. Thì mình thậm chí cái giờ của làm việc của thì mình còn sớm hơn, tức là thì mình do dậy sớm hơn. Và lại còn không dành nhiều thời gian tập thể dục, cho nên là mình đến khoảng 4 giờ thì mình đã hơi ngưng cái công việc của mình rồi. Và cái khoảng thời gian của mình từ 4 giờ trở đi cho bản thân, cho bạn bè, cho gia đình thì nó sẽ dài hơn. Đấy. Nhưng mà một cái chiêu của những cái người mà làm việc ban ngày thì cũng phải đi ngủ sớm và dậy sớm, đúng không? Vâng. Nhưng mà Dino, từ lúc nào thì bạn quyết định là bạn có một cái lịch làm việc nó có routine, nó rõ ràng như vậy? Chẳng lẽ là từ những ngày tuổi trẻ bạn đã gương mẫu như vậy không? Không. Thì em cũng như các bạn trẻ khác thôi. Từ những năm em trẻ, nhất là cái thời mà em cuối năm đại học và những năm đầu tiên em đi làm, thì em đam mê cái sự tự do chứ. Bởi vì là ngày trước bố mẹ quản rất là chặt. Cái 9 to 5 cũng là một phần là do bố mẹ set cho mình từ hồi mình học phổ thông. Nhưng mà khi mà mình bắt đầu mình có sự tự lập và tự chủ trong cuộc sống của mình đam mê sự tự do, mình thức đêm. Nhưng mà sau một thời gian dài thì em cảm thấy rằng là nó hại hơn nhiều là lợi. Có nghĩa rằng là mình được cái cảm giác là mình tự do, nhưng mà về sức khỏe của mình càng ngày mình càng gầy ốm yếu, gầy nhưng mà bụng lại rất là to. Gầy bụng rất to. Và cái công việc mà nó cứ triền miên từ thứ Hai đến Chủ nhật, mình không biết đâu là ngày nghỉ, đâu là ngày thường. Xong rồi mình cứ làm và mình một ngày mình tỉnh dậy, mình cảm thấy là cuộc sống của mình đang trôi về đâu. Mình không có cái gì để mong chờ trong một tuần hết, mình không có cái gì để mong chờ trong một ngày. Em thích cái cảm giác em mong chờ trong lúc mà em làm việc buổi sáng. Em mong đến hết giờ làm việc để em gặp người thân của em, để em nấu cho bạn em ăn một món ăn ngon. Trong một tuần làm việc, đây là thứ Hai, thì em biết là đây là ngày đầu tuần, mình phải dồn hết sức làm. Đến ngày thứ 5 mình cố gắng làm thêm một ngày nữa là mình có thời gian nghỉ. Cái kỳ vọng đó, cái mong chờ đó, nó giúp em có định hướng trong cuộc sống và trong công việc hàng ngày. Nhưng mà chị nghĩ Dino, chị nghĩ Dino cũng là một cái người mà chắc là trong cuộc sống mình kỷ luật, đúng không? Làm thế nào để chia ranh giới? Tại vì người ta hay nói cái câu là tuổi trẻ có rất là nhiều thời gian. Nếu mà tôi muốn chơi thì tôi chơi cả ngày. Còn nếu tôi muốn làm thì tôi cũng làm xuyên đêm. Có một cái gì sẽ khiến cho một ai đấy bước qua được cái ranh giới và có một cái thời gian biểu nó rõ ràng cho mình?
với em ấy thì thực ra thì nếu mà người khác nói vào, người ngoài nói vào, hay bất kỳ cái lý thuyết gì trên mạng ấy, nó đều không có thể áp dụng với bất kỳ một ai cả. Nếu mà muốn bước vào kỷ luật ấy thì người ta nên nếu mà muốn bước vào kỷ luật thì người ta trả giá cho cái sự không kỷ luật rồi, thì người ta sẽ tôn trọng cái... Đấy, có một phần nên tổ chức đấy rồi đúng không? Đúng. Phải trả giá chị ạ. Ok. Đấy thì thực ra trong tâm lý học ấy, thì mình rất là thích nó có gọi là cái động lực mà đến từ nội tại ấy. Có một cái từ tiếng Anh là intrinsic motivation, tức là mình có thể nói với nhau đấy là kỷ luật này rồi hãy có cái ranh giới rõ ràng trong công việc với vui chơi đi, nhưng mà nếu không phải tự mình nhận ra ấy, thì cực kỳ khó làm theo, đúng không? Mặc dù có thể 1000 người nói với bạn cái câu đấy là hãy làm hết sức đi, sau đến cái đoạn mình chơi hết mình thì mình hãy chơi, mình hãy vui vẻ. Nhưng mà nếu mới không tự mình nhận thấy ra các cái thuận lợi của nó thì sẽ không, đúng không? Nhưng mà có một cái mà thì mình biết chắc là với Dino thì là trong giãn cách hay là sau giãn cách thì vẫn có thể ok, vẫn có thể làm việc. Nhưng có một thứ mình sẽ không thể làm được, đấy là giao lưu bạn bè, gặp gỡ bạn bè, đúng không? Cách đây khoảng vài ngày thì mình ngồi ăn trưa ở ngoài, ở trong một cái không gian như này. Hôm nay thì mọi người sẽ thấy nó hơi ồn hơn một chút, tại vì chúng tôi ở trong một cái không gian nó rộng rãi để có thể trò chuyện với nhau hơn. Thì cái cảm giác chỉ ngồi trong một cái không gian rộng và nhìn thấy vài cái xe đi ngang qua, nó như một điều kỳ lạ, nhưng mà nó lại kiểu có một cái gì đấy kỳ diệu nữa. Bởi vì là suốt 3 tháng trời gần như là mình không nhìn thấy, từ nhà của Thùy Minh nhìn xuống, những cái xe nó đi rất là chậm. Tức là kể cả có một vài cái xe đi trên đường thì cái tốc độ của cái xe đấy nó đi rất là chậm. Mình không thể ngờ được là nó có những cái sự thay đổi ấy. Đấy, thì Dino là người bạn có một cái nhóm bạn rất là thân, đúng không? Cái kiểu tiếp giao lưu bạn bè của bạn như thế nào? Thực ra thì em có một cái quan điểm hơi khác về bạn bè. Em cũng không biết có khác với nhiều người hay không, nhưng với em thì nó rất là khác với những cái gì mà em được nuôi dạy từ bé. Với em bạn bè thì nó như là, nói thật là như gia đình thứ hai của em. Bởi vì là em tự lập sớm. Khi mà em vào đây thì em chọn những người bạn đó chọn em, và em cố gắng xây dựng nó giống như là một mẫu gia đình hiện đại. Có nghĩa là gia đình thì người ta hay định nghĩa là những người có huyết thống dính dáng đến nhau thì là một gia đình. Còn với em thì bạn bè của em thì cũng như gia đình thứ hai, có một cái sự kết nối, một cái sự đồng cảm nhất định về tính cách và về tâm hồn. Thì nó, đối với em quan điểm nó là như vậy. Nếu mà Google Dino Vũ thì sẽ thấy có một cái câu đầu tiên là bộ tứ siêu đẳng YouTuber. Thực ra thì cái đấy không phải là chủ đích của mình. Nhưng mà vì khi mà mình làm những cái công việc gần nhau, bạn bè em làm việc những công việc giống nhau và mình hiểu được nhau, dần dần nó gặp nhau và mọi người nhìn thì đấy là cái mẫu số chung mà mọi người có thể để đặt tên cho cái nhóm đó. Không, cũng siêu vui. Nhưng mà chỉ có điều là thì mình có đọc được về cái hành trình của bạn. Thế nhưng mà bạn là trở thành YouTuber trước hay là do chơi với bạn bè là YouTuber thì trở thành YouTuber? Như nào nhỉ? Thực ra thì cái cụm từ YouTuber thì nếu mà để chính xác là làm YouTuber ấy, thì cái công việc em làm YouTube thì nó mới đây lắm, nó khoảng trước đấy làm năm. Facebook đúng không? Trước đấy thì em làm Facebook, em làm video ở trên Facebook. Thì với em thì cái công việc của em muốn gọi em là content creator hơn là YouTuber. YouTube nó là một cái nền tảng để em có thể thỏa sức sáng tạo và làm nội dung. Còn khi mà em làm công việc ấy, thì em thích cái công việc chia sẻ. Em biết cái gì em thích chia sẻ cho người khác, thích convince, thích thuyết phục người khác. Thì đấy là cái niềm đam mê của em. Còn sau này em gặp được những người bạn, ví dụ như chị Giang ơi làm YouTube rất là tốt và chị rất là kỷ luật. Thì em nhận ra rằng là đây là một cái hướng em có thể làm tiếp. Và nhờ chị Giang thì em cũng đã mở rộng thêm cái nền tảng của mình. Tức là trong bộ tứ là gồm có Dino này, có cô em Trendy này, có Giang ơi này, và chồng của Giang ơi là anh bạn thân này, đúng không? Thì nhưng mà mọi người có bao giờ mà, tại vì nhá, thì mình để ý là dưới video của Dino là có Giang ơi sẽ thỉnh thoảng vào comment. Nó có tạo thành, thì mình cái này hay trêu thôi, là một cái từ mình hay trêu, tại vì mình có thân với lại Đạt cái bạn phi công ấy, thì mình hay trêu là cái hệ sinh thái KOL quận 2. Tức là thỉnh thoảng mình cũng cần phải bạn bè mình kêu gọi vào á. Với lại nếu mình là một cái người KOL á, khi ai đấy post một cái gì đấy mà là liên quan đến nhãn hàng ấy, mình rất là hào hứng, mình like, tại vì mình cũng lúc mà mình post ấy, mình cũng cần cái đó. Đấy thì mình tò mò một chút là giữa các bạn có một cái hệ sinh thái kiểu như vậy không?
Thực ra thì với giữa bọn em ấy thì bọn em làm cái công việc này nó cũng lâu rồi. Em cũng tự nhận rằng là có thể tự tin nói tụi em là những người chuyên nghiệp trong cái ngành này. Nên là với bọn em ấy thì khi mà bọn em làm cái đấy thì thực tế là không có chủ đích là comment như vậy. Thường là khi nào mà bọn em comment qua lại với nhau, thực sự là bọn em đã xem cái đấy và bọn em thấy những cái đấy nó lạ, mà ở ngoài đời bọn em chưa được cập nhật những cái đấy, nên là bọn em sẽ comment. Và cũng có một chút tinh thần là sẽ kiểu giúp đỡ bạn bè, nhưng mà thường thì thực sự là kiểu nếu mà để tạo áp lực cho nhau mà kiểu hoặc là để phân công cho nhau là khi mà tôi post cái này bạn hãy vào comment cho tôi, thì cái đấy thì cái mà em cũng cố gắng để tránh. Bởi vì là trong một mối quan hệ mà tự dưng cộng gán thêm một cái trách nhiệm thì nó hơi bị nặng nề. Nhưng thì mình thấy có một cái content nó không hẳn liên quan đến nội dung về nhãn hàng, nhưng mà cái content mà Dino làm mất cái điện thoại của Giang ơi, xong rồi đấy thì cũng là một cái cách mà gọi là cost. Không phải cái lý do mà vô tình mình gọi là bộ tứ siêu đẳng, đúng không? Tại vì là siêu anh hùng thì là đã rất là đơn độc và đã có sức mạnh sẵn rồi. Thế nhưng mà khi mà có một Avengers, có một cái team ấy thì câu chuyện nó khác, đúng không? Có thể cross content rất là nhiều. Đúng rồi. Bởi vì cái vụ mất điện thoại đấy thì thực sự là nó cũng buồn cười. Buồn cười là một điểm là người mất điện thoại thì không phải là người làm mất điện thoại, mà người làm mất điện thoại thì không phải chủ sở hữu của cái điện thoại đó, nên là nó cũng éo le. Đấy, nhưng mà cái đấy thì cũng hơi vô tình thành content đúng không? Chứ không... Vâng, thực ra thì lúc đấy là kiểu sau khi mà đi theo những cái gọi là râu ria và phá án đấy thì bản thân trong mình nó cũng có một cái sự hừng hực và một cái sự hứng khởi mình muốn chia sẻ với mọi người, giống như là ôi chuyện này hay quá, mình không kể thì nó phí. Nhưng mà thì mình cũng nhận thấy đấy là một cái đặc điểm của những người làm content. Tức là content ở khắp mọi nơi chúng ta. Đúng ạ. Mọi cái phần trong cuộc sống của chúng ta đều có thể biến thành content. Nhiều khi bọn em hay tự nhận là có khi là cái tính của tụi em nó hơi drama về cái nhìn nhận cuộc sống, nên là bọn em hợp làm content creator. Với là có những cái sự tức là nghề chọn người đúng không? Đúng rồi. Có những cái sự việc mà với những người khác thì nó khá là bình thường. Nhưng mà với bọn em, qua lăng kính của bọn em, có thể khi là bọn em nhìn được những cái sự đặc biệt ở trong những cái sự việc đó. Bản thân thì mình cũng là một cái người làm content, thì mình thấy là nó có những cái bước mà dần dần mình sẽ đến. Dino có chia sẻ một chút xíu trong một vài các bài báo, nó có những cái chi tiết như là lúc đầu mình chỉ mong có 50 likes trong cái fan list mà có 200 người của mình, nhưng mà đến lúc thì nó sẽ đến một cái video nó sẽ có hàng trăm ngàn view. Đấy thì từ những cái con số 0 bắt đầu làm, ai cũng bắt đầu bằng cái câu chuyện đam mê. Thế nhưng mà đến một cái lúc nào, thường thì Dino sẽ nhìn một cái điểm nào và nói rằng là đây là một cái bước mới tôi đã đi được, và nếu phải trải qua thì nó sẽ có bao nhiêu bước? Câu hỏi này khó. Tôi đi từ từ. Câu hỏi hơi dài. Câu hỏi hơi dài và hơi khó, bởi vì thực tế là em cũng chưa từng hệ thống lại nó rõ ràng như vậy. Nhưng mà với em thì những cái bước quan trọng trong sự nghiệp làm KOL hay là influencer của em thì ban đầu ấy là một khi mà mình đã là người gây ảnh hưởng thì mình phải gây ảnh hưởng với những người gần mình nhất. Như chị nói là trong friend list 200 người của em, 50 là người là ổn rồi. Hoặc là trong những 20 người em hay gặp, mà em mua một món đồ gì đó, em làm một việc gì đó, em bắt đầu một cái hobby nào đó mà em thuyết phục được vài ba người, thì đấy là một cái sự thành công ban đầu của nghề KOL. Sau đó đến những cái bước lớn hơn thì mình thấy những người lạ mua theo mình, làm theo mình, thích một thứ theo mình. Đấy là bước tiếp theo. Và chị xin lỗi nhưng mà hơi dùng bán hàng đa cấp. Thì cơ bản là cái cụm từ influencer hay là KOL, ý nghĩa của nó là như vậy. Mình gây ảnh hưởng. Nói một cái mỹ từ lớn hơn đó chính là truyền cảm hứng. Okay. Em ở đây em xin phép em không dùng cái mỹ từ đấy. Nhưng mà tóm lại là mình gây ảnh hưởng thì đến người lạ và sau đó là đến những cái chuyện như là các cái cơ quan truyền thông báo chí thừa nhận cái sự ảnh hưởng của mình, thì là một cái bước tiếp nữa. Và đấy, cứ từng bước một, nó được sự có nghĩa là cái công việc mình làm, cái lối sống của mình, cái quan điểm của mình nó ảnh hưởng được đến bao nhiêu người. Thì mình cũng thích cái gọi là cái độ lan tỏa đấy, đúng không? Tức là đầu tiên là mình phải làm cho mình này, sau rồi cho những người xung quanh mình, xong rồi nó sẽ lan dần ra. Nó như một cái là người ta hay mỹ miều là mình ném một cái hòn sỏi, nó sẽ ra những cái vòng nước nó rộng hơn, đúng không? Thế nhưng mà chúng ta đang sống một cái thời đại số.
liệu những cái vòng lan tỏa đấy nó có liên quan đến số hay không? Tại vì rõ ràng mình đang dùng những con số như là 50 like trước của 200 người, sau đó đến vài trăm nghìn view, rồi ai rồi cũng sẽ đạt 1 triệu view, đúng không? Sẽ có một cái level là chúng ta có 1 triệu view, rõ ràng cái đấy cũng là cái mốc. Thì bản thân YouTube cũng rất là giỏi cái chuyện là họ tạo ra những cái chướng ngại vật, là ví dụ cái nút bạc rồi đến nút vàng, ví dụ ABCD. Bạn nghĩ sao về số? Em nghĩ số là một điều quan trọng trong công việc chuyên nghiệp về marketing, về bán hàng, về đo lường cái sức ảnh hưởng hoặc là đo lường cái hiệu quả bán hàng. Và cái số nó có ý nghĩa nhiều cho nhãn hàng và cho nền kinh tế. Còn với cá nhân một influencer thì với em số nó không phải là yếu tố đầu tiên, nó nên là yếu tố thứ 3 hoặc thứ 4. Đấy là cái quan điểm của em về số. Có nghĩa rằng là khi mà mình làm công việc ấy, là một content creator, mình quá tập trung vào số ấy. Mà số là gì? Có nghĩa mình làm những cái nội dung để làm sao cho nhiều view nhất có thể. Và thường khi mà mình nghĩ mình làm cái nội dung cho nhiều view nhất có thể ấy, thì nó sẽ có một vài topic để mình lựa chọn. Và nếu mà tất cả ai cũng làm công việc như vậy ấy, thì nó sẽ dần dần nó sẽ hút lại thành vài cái hố đen. Và cái thị trường nội dung nó sẽ bị sụp đổ, quy lại một vài chủ đề nhiều view nhất. Nên là với một content creator, cái yếu tố đầu tiên và thứ hai nên là cái niềm đam mê và cái việc cái nội dung mà mình có thích thật hay không, mình có nên làm hay không. Và em cố gắng trong công việc của em cũng thế, em gạt cái số mà nó xuống dưới thấp hơn một tí. Nhưng mà để làm được điều đấy cũng đâu có đơn giản đâu. Tại vì là thực ra một cái điều mà nghe nó hơi hèn, nhưng mà đấy là khi mà thì mình làm podcast và trên các cái nền tảng, ít nhất là họ chưa cho mình thấy số view. Tức là nếu mình muốn, mình chủ động mình vào tìm, chứ mình không nhìn thấy nó ngay đập vào mắt. Cho nên là cái hành trình mà khi thì mình làm podcast, mình rất là thoải mái trong việc là nó thật là dài. Khách mời của mình miễn là mình vẫn còn muốn nói chuyện với họ, mình không phải quá nghĩ đến việc là cứ 3 phút thì tôi phải tạo ra một cái gì đấy giật gân. Đấy thì tự dưng mình che bớt một cái thứ như vậy đi á, thì nó đỡ hơn cho mình, nó nhẹ gánh hơn cho mình. Còn Dino thì sao? Bạn làm thế nào để gọi là... Câu chuyện của em cũng y hệt. Ban đầu khi em bắt đầu làm ấy, thì em hay nghĩ về format là cái mà em nó áp lực em vô cùng. Làm video mấy phút là hiệu quả nhất. Mấy phút đầu, bao nhiêu giây đầu là phải lấy được sự chú ý của người ta. Những cái kỹ thuật như thế em cảm giác như nó bóp nghẹt em ấy. Và giai đoạn đầu em làm như vậy, em nói thật là không hiệu quả một tí nào hết. Bởi vì nó không phải là em, nó không phải là những cái gì em muốn làm và những cái gì em làm tốt. Xong dần dần em học ra được một điều, em bỏ qua những chuyện đấy đi. Em làm bất kỳ cái gì em nói, tính em nói nhiều mà, em cứ không nói nhiều, thật nhiều như những gì em muốn đi. Cuối cùng em làm ra những cái video nó đến 1 tiếng. Có em nói một mình em đúng không? Một mình em, 1 tiếng 20 phút em nói một mình em. Nó dài hơn cả một tập phim truyền hình. Xong cuối cùng là mọi người vẫn xem, mà thậm chí còn xem nhiều hơn. Dần dần em nhận ra rằng hóa ra tất cả những cái công thức và những cái format ấy là nó sẽ hạn chế và nó sẽ kìm chân lại mình. Nếu mà mình thật sự đam mê về cái nghề này, hãy tự làm cho mình một cái format và một cái công thức của chính mình. Thế thì mình sẽ lại phải nói một việc nữa. Tại vì cái việc này thậm chí nó còn khó hơn cái việc số. Đấy là khi mình mang mình ra, đúng không? Mình không cần một cái sự trợ giúp gì nhiều, mình cứ lấy mình ra. Ai cũng nói rằng là mình có thể đọc sách xem phim để mình biến thành một cái phiên bản tốt hơn của mình. Và thực ra thì mình nhớ cái câu này Dino nói rất là hay ở trong cái video về cái house tour ấy. Đấy là bạn muốn cái ngôi nhà của bạn nó cũng phải, nó không giống nhà mẫu, nó phải lớn lên, nó cũng phải phát triển đấy. Bản thân bạn thấy qua bao nhiêu năm ấy, thì cái điều gì nó thay đổi bạn nhất? Qua nhiều năm ấy thì em nghĩ rằng là cái thay đổi em nhất đó chính là những người xung quanh em. Bởi vì hồi bé em khác bây giờ. Hồi bé khi mà em nói em là introvert, không ai tin. Không ai tin ở một thời điểm hiện tại introvert cả. Mà 1 tiếng 20 phút thì thì extrovert thì em bảo là không ai tin. Thì cô dâu 8 tuổi. Em biết là chị không tin. Nhưng mà thực tế là hồi bé em khá là khép kín. Có nghĩa là hồi bé bản thân em hồi bé là em đã sinh ra ở nước ngoài, em đi về em đi học, em đã khác người rồi. Tất cả mọi thứ em làm đều khác người. Đi học, suy nghĩ của em cũng khác các bạn đồng trang lứa. Nên là em khá là thu mình. Và cái môi trường sống ở quê nhà ở Hà Nội của em thì nó khiến em càng không dám bộc lộ bản thân mình ra. Nhưng mà khi mà em vào vùng đất mới,
vùng đất hứa Sài Gòn, em gặp được rất nhiều bạn bè của em, mỗi người mang một màu khác nhau. Có những cái màu sắc mà ngày xưa em nghĩ rằng là em sẽ rất là đánh giá, sẽ rất là judgy, em sẽ không ưng những người đấy. Nhưng dần dần em cũng chấp nhận được rằng hóa ra là mỗi người một màu. Và khi mà em gặp được nhiều người và đa dạng về tính cách hơn ấy, thì em chấp nhận những cái tính và những cái phần mà em không ưa ở bản thân em. Và cái đấy nó thay đổi em rất là nhiều. Và khi mà em bộc lộ những cái phần mà bản thân em đánh giá em ngày xưa nó là không tốt, thì em mới nhận ra rằng hóa ra là nó không tệ như mình nghĩ. Hóa ra là cũng có nhiều người thích những cái phần đó. Em thay đổi nhiều người xung quanh. Cảm ơn Nino vì cái chia sẻ đó. Thì nó cũng làm cho Thùy Minh suy nghĩ một chút. Thành ra là có một cái câu hỏi mà Thùy Minh đang cố đoán cái câu trả lời của Dino. Nhưng mà trước khi hỏi Dino thì sẽ hỏi các bạn đang theo dõi trước. Cái chuyện mà weekend đúng không? Đến cuối tuần mà mình đi với bạn bè, mình đi chơi thì không nói làm gì. Nhưng mình sẽ nói chuyện là weeknight, tức là những cái ngày ở trong tuần, đúng không? Chúng ta đã đều đồng ý với nhau là cái tuyếp mà làm thì làm cho tới. Còn đến cái giờ mà hết giờ làm là mình sẽ thoải mái thôi. Thì có hai cái tuyếp người. Weeknight in, tức là người khi mà hết cái giờ làm việc của mình thì mình về nhà mình chơi. Và weeknight out, tức là mình đi ra ngoài mình chơi. Và chúng ta không nói đến chuyện giãn cách nhé, vì giãn cách thì nó chỉ có một cái weeknight in thôi. Nhưng mà bây giờ là weeknight out. Thì mình muốn các bạn tự trả lời là mình là cái tuyếp gì. Còn quay trở về Dino, bạn đưa ra cái thông tin bạn là có là introvert nữa, thì mình sẽ đoán thôi nhá, đoán trước nhá, xem có đúng không nhá. Là sẽ Em có câu trả lời chưa? Em chưa đoán được câu hỏi của chị. Là em là kiểu người weeknight in hay out? Em nghĩ là chắc chắn là em là in rồi. Ok. Thế lúc em out, em như thế nào? Lúc em out thì em đi theo mọi người. Lúc em out thì em không có gọi là lead được mọi người. Nên là thường là khi mà em đi ra ngoài thì sẽ có một người bạn của em là sẽ lead được đi ăn ở đâu, đi uống cái gì. Thì thỉnh thoảng em giơ tay em ý kiến là tôi muốn đi này thì nghe được thì nghe, không nghe được thì vẫn theo. Em là tuyếp là ăn gì cũng được ấy, đúng không? Uống gì cũng được. Và khi mà em đã ra ngoài em quyết tâm muốn mình cool thì em phải trở thành yes man. Bạn nói gì em ok. Này, nhưng mà một người chuyên làm về ẩm thực này, đúng không? Rồi tìm hiểu các thứ nguồn gốc kỹ càng, thậm chí lại ăn cả sinh tố gà. Thì em có bị khi ra ngoài em sẽ hơi kiểu như là picky, kiểu tất nhiên là chị em đi theo đời tạo hình ảnh yes man rồi, nhưng mà em có bị hơi kiểu lườm nguyết người khác đồ ăn thức uống này nọ? Có. Thực ra thì khi mà ra ngoài, bởi vì là mình có standard, có nghĩa là mình đã làm được, nên là ví dụ đồ ăn thức uống ấy thì em rất hay nhận xét. Có nghĩa là nhưng mà dần dần mình cũng biết rằng là cái đấy nó không nice, nó không lịch sự. Thế là dần dần thì mình giữ nó ở trong đầu. Nhưng mà thường thì em cố gắng em ra ngoài, em ăn một món gì đấy, em học, em cố gắng phân tích là người ta làm cái gì hay hơn mình, cái gì người ta làm chưa bằng mình. Thường là em đến những cái cơ hội đấy để em học. Và em cũng hay nhìn nọ nhìn kia, nhìn xung quanh. Bởi vì cái mà em nói với chị ấy, là một người làm creator ấy, là người ta rất hay quan sát và người ta drama. Nên là người ta hay nhìn đời, người ta hay nhìn người, và người ta hay nhìn sự vật bằng một lăng kính khiến cho mọi thứ nó giống trong phim. Nhưng mà đấy là lý do mà khi mà mình gọi là weeknight in, mình ở trong nhà, mọi thứ nó trong tầm kiểm soát của mình hơn, đúng không? Đúng. Chị là người, thì mình là cái tuyếp mà do lứa tuổi thì mình hay chọn là về nhà, tại vì có con cái rồi mình hay muốn là ở nhà mình cũng vui vẻ, sau giờ làm thì mình ngồi chơi thôi, mình có thể là uống bia đấy, thì thường mình thư giãn một chút. Nhưng mà kể cả khi mà mình ra ngoài ấy, thì mình cũng khá là giữ được cái tinh thần là mình rất là vui vẻ hớn hở. Quay về cái chuyện của Dino nói đến một cái ý rất là hay. Cái ý này thì nó không phải là mới, nhưng mà nó luôn luôn có một cái chuyện để kể. Đấy là cái việc là khi bạn đi ra ngoài thì bạn có thể hơi soi xét người khác. Thì khi mình có một cái kênh YouTube, mình có cái website, mình có cái nền tảng của mình, bạn take những cái lời phê bình nó như thế nào? Thực ra thì thú thực với chị là không ai gọi là có thể vỗ ngực bảo là tôi mạnh mẽ như titanium trước tất cả những lời phê bình được. Thì thực tế là thời gian đầu khi mà em còn non trẻ ấy, những cái lời phê bình đấy nó ảnh hưởng đến em rất nhiều. Nó khiến cho cuộc sống của em đảo lộn upside down luôn. Và nhiều khi em đọc được một cái mà em thấy oan ức, em buồn rất là lâu, và em tức, và từ buồn chuyển sang tức, sau chuyển sang thất vọng, rồi quay lại buồn, và nó ảnh hưởng và nó phá hoại cái tinh thần của mình
rất là nhiều. Nhưng mà càng làm nhiều ấy thì em càng nhận ra rằng là những cái lời phê bình đấy nó không serious đến thế. Có nghĩa rằng là mình xác định là mình làm content creator, mình làm để cho người khác giải trí, và một trong những cái phần giải trí của người khác lên mình đó chính là người ta được đưa lời nhận xét. Bản thân em cũng có nhu cầu nhận xét người khác, nhưng mà nếu mà nhận xét người khác thì nó sẽ phải đưa đến một cái cuộc thảo luận, tranh luận, hay thậm chí là rất là nhiều hậu họa. Nhưng mà nếu mà mình ở trong một cái vị trí là mình được đưa ra một lời nhận xét về một người khác miễn phí, có nghĩa là không có hậu quả gì ấy, thì em cũng làm. Nên dần dần em hiểu được cho cái tâm lý của những người đi nhận xét. Và em nhận ra rằng đây là một công việc công bằng, và mình làm giải trí, mình mang lại cho người khác niềm vui, thì đôi lúc mình cũng có thể là nơi để người ta xả những cái người ta không hài lòng về bản thân người ta, về cuộc sống người ta, hay về xã hội, hay về bất kỳ cái gì. Thì phần nào đấy thì mình cũng đang làm một điều tốt. Đấy là một cách em tự thuyết phục bản thân để em cảm thấy đỡ hơn. Thế thì nó lại đến một cái nữa là chị là người rất hay beaten cái bản thân mình, rất hay gọi như là giày vò bản thân, là làm cái này chán quá không ra gì, chị rất cần lời khen. Đấy, nên chắc là em làm gì em có hài lòng với thứ em đã làm không? Thực ra thì em luôn không hài lòng với những thứ em đã làm. Có nghĩa là em không hài lòng. Nhưng mà em nghĩ rằng là nếu mà em đọc những lời comment ấy, bỗng dưng một ngày nào đó em lại tự thấy hài lòng thì sao? Bởi vì là em sợ lắm. Em sợ nhất một điểm đó chính là mình luôn luôn nghĩ mình có nhiều hơn những gì mình có. Ok, đúng là mỗi người mỗi khác. Và đúng là những cái cuộc trò chuyện thì thường giúp chúng ta học được cái phần khác và không giống của mình. Có một cái câu mà em có nói là cái nghề của mình, cái thời điểm đó thôi nhá, em nói một câu là không có ai định nghĩa nó là cái nghề vlogger chẳng hạn. Thế bây giờ nếu mà cho em định nghĩa thì em có định nghĩa được không? Em bảo ok, tôi là từ ngày hôm nay hãy gọi tôi là content creator đúng không? Thì em định nghĩa cái nghề này như nào đúng không? Em định nghĩa cái nghề của em đó chính là làm những thứ tích cực cho bản thân mình và để người khác thấy được tấm gương. Thì đó là những cái mà em nghĩ là nghề của em đang làm. Nghĩa là em cố gắng không ngụy tạo, không cố gắng nhất có thể không làm những thứ mà mình không làm rồi chỉ để show ra. Nghĩa là nếu mà em tập thể dục thì em tập thật, em thay đổi bản thân em thật. Em cố gắng em luyện tập một cái thói quen gì đấy mới và em tin là tốt thì em cũng làm cái đấy thật. Và nếu nó thành công hoặc không thành công thì nó là một cái example, nó là một cái mẫu để cho những người đang cân nhắc về chuyện đó để làm theo. Thì cái nghề của em là nghề thử cho mọi người. Nếu em hay nói đùa bạn em ấy, nó giống như là thái giám thử độc ở trong cung ấy. Nhưng mà khi mình nhắc đến nó là cái nghề thì nó lại cần đòi hỏi những cái sự chuyên nghiệp. Đúng. Nó đòi hỏi các cột mốc, nó đòi hỏi những đỉnh cao. Em hình dung về, hôm nay chị đọc một cái video đăng về em, tự dưng chị đọc cái đấy thì chị thấy nó cứ sai sai. Đầu bếp Dino Vũ chỉ cách gì đấy đúng không? Thì rõ ràng là mình biết cái con người này và mình biết là họ luôn làm về cái ngành này. Thế nhưng mà tại sao khi đặt một cái title mà nghe nó có vẻ rất là cổ truyền vào thì nó lại thấy sai, đúng không? Tại vì thực sự với rất nhiều người, kể cả với các anh chị phóng viên nhà báo, thì để định nghĩa cái food blogger hay là kiểu làm nội dung về food ấy thì nó rất là khó cho mọi người. Bếp. Cứ đứng trong bếp làm ra món ăn thì là đầu bếp thì mọi người sẽ dễ hiểu hơn. Nhiều lúc thì em cũng khá thấy mệt mỏi trong cái việc là đi thanh minh cái chuyện đó. Nên là thôi thì mọi người gọi em cái gì thì em đành như vậy. Bởi vì là cũng phải thông cảm, bởi vì Việt Nam mình với trong cái circle của mình, ở trong cái những người mình quen biết ở nơi mình sinh sống thì chị có thể thấy những cái định nghĩa em đưa ra nó rất là bình thường. Nhưng mà với đại đa số dân Việt Nam thì mọi người những cái khái niệm rất là phương Tây, rất là mới mẻ như vậy, nó còn khá khó hiểu với mọi người. Nên là nhiều khi chọn một cái gì đấy mình chấp nhận nó lai một tí để cho mọi người dễ hiểu hơn về cái công việc của mình. Thế thành ra lại nói là nếu là Dino là một đầu bếp thì là mình sẽ biết là cái nhiệm vụ hay là cái cấp bậc của mình nó sẽ tăng. Ví dụ mọi người sẽ có Michelin star đúng không? Đúng rồi. Đấy, thế thì trong ngành của mình, ngành content creator, theo em thì nó có những cái cột mốc gì để khi mình đứng lên đấy và mình nói rằng là chỗ này ngon lành hơn chỗ cũ? Ok. Thì với nghề content creator ấy, thì bây giờ bọn em đang bán nội dung và sử dụng cái sức ảnh hưởng của bọn em để có thể truyền tải những cái thông tin về tiêu dùng cho khán giả, để khán giả có thể chọn những cái mặt hàng tiêu dùng phù hợp nhất với bản thân mình. Thì khi mà
những cái cột mốc như vậy dần dần bọn em ảnh hưởng càng nhiều người như em đã nói từ trước. Nhưng mà có lẽ là đến cái cột mốc cuối cùng ấy là bản thân bọn em sẽ nắm bắt được nhu cầu của thị trường và đưa ra được những sản phẩm hoặc dịch vụ với những cái chuyên môn của bọn em để có thể đáp ứng được nhu cầu của những khán giả xem bọn em. Cho dễ hiểu, ví dụ là nghe giờ... đoạn vừa rồi mông lung. Okay. Ví dụ bây giờ bọn em làm rất nhiều content về food. Em có thể giới thiệu cho mọi người rất là nhiều thiết bị gia dụng, đồ bếp, hoặc là những cái thiết bị, hoặc là những cái sản phẩm về ẩm thực. Thì đó là những cái người khác làm. Nhưng mà tuy nhiên là đôi khi ấy, là tất cả những cái người ta làm là người ta làm những cái người khác cần, nó không gặp nhau. Nghĩa là cầu nối của bọn em là ở giữa, nhưng mà dù thế nào nó vẫn có một cái gap, một cái khoảng cách về cái sự cung ứng và cái sự cái nhu cầu. Nên là bản thân bọn em là người hiểu nhu cầu của khán giả nhất. Thì đến một ngày nào đó thì bọn em có thể cung cấp những cái dịch vụ và sản phẩm mà trực tiếp khán giả của mình đang cần. Ví dụ như là em có thể quảng cáo, em có thể nhận sponsor từ những hãng đồ bếp, nó có một chút tính năng như thế này, nhưng mà người ta chỉ sản xuất được đến như vậy thôi. Còn khán giả của bọn em thì lại muốn là nó có thêm một cái tí này. Nhưng mà nhiều khi hai bên không bao giờ gặp nhau hết. Nhưng mà với nhu cầu, với tư cách là một người ở giữa như vậy, thì ước mơ của em và cũng là cái mục tiêu của em là đến một ngày nào đó em sẽ ra được sản phẩm riêng của mình mà có thể đáp ứng trực tiếp nhu cầu của những bạn khán giả của em. Đấy, nó vào kỹ hơn rồi đấy. Lúc trước đấy là nó vẫn hơi đi đường chính, bây giờ nó vào ngõ nhỏ, vào đến tận nơi địa chỉ rồi đấy. Thế thì cái này cũng đáng mơ ước thật, đúng không? Tuy nhiên, quay về một video 26 điều về Dino có hứa rằng là khoảng trong năm 2018 tôi sẽ ra một cuốn sách dạy nấu ăn. Đây, có ghim hẳn vào trong cái cuốn sổ này của tụi mình. Bây giờ chị đấy nhá, có 3 mặt một lời, em lên hẳn một cái video. Em đồng ý. Bây giờ chị muốn nghe thú tội hay chị muốn nghe ngụy biện đấy? Tất nhiên là thú tội rồi. Thú tội, thực ra là thú tội là vì là cuộc sống là thứ nhất là em lười. Nếu mà đã thú tội thì không có lý do gì chính xác hơn là vì lười. Vì thực tế là làm một quyển sách nó sẽ mất nhiều thời gian hơn và mình sẽ phải ngồi settle down để mình viết ra, và mình phải chuẩn bị nội dung, và mình phải làm tất cả những cái thứ đấy, nó mất công thì là lười. Thú tội nữa là vì là mình quá đam mê kiếm tiền, mình quá đam mê những cái công việc hiện tại mình đang làm, và cái thời gian mà em đang bỏ ra, một ngày này em kiếm được tiền, ngày nữa em kiếm được tiền. Nếu mà em làm sách thì nó sẽ là một cái investment về thời gian nó lớn hơn. Đấy là thú tội, tham tiền và lười. Còn về ngụy biện thì thực tế là dần dần em cũng có nghĩa rằng là có mỗi người sinh ra sẽ phù hợp với một cái công việc khác nhau. Có nghĩa là ngày xưa để một người mà truyền tải được cái thông tin mà mình muốn chia sẻ ấy, sách thường là một trong những cái phương tiện số ít để có thể làm được chuyện đó. Truyền hình là một cái gì đấy quá xa xôi, radio là một cái gì đấy cũng của người khác. Nhưng mà với thế hệ bọn em, thế giới phẳng, internet rộng mở, bọn em có thể tự làm một cái radio station của bọn em có thể làm một cái TV broadcast của bọn em có thể làm nhà xuất bản của bọn em. Nên là còn có nhiều options hơn. Và em thấy rằng là cái phương tiện em truyền tải qua video bằng cái năng lực vốn có trời ban cho em là nói nhiều vô cùng thì em thấy nó khá là hiệu quả. Nên là cái ước mơ ra sách của em không nói là em sẽ gác lại, nhưng mà nó đang bị trì hoãn vì lời thú tội và lời ngụy biện của em. Chị thấy cái này cũng khá là hay khi mà em thẳng thắn được đến như vậy. Tại vì ở cái lứa của chị ấy, ra sách nó là một cái gì đấy mà mình sẽ coi nó là cái cột mốc cực kỳ quan trọng với người viết ấy, những người viết báo rồi. Tại vì mọi người sẽ nói là đằng nào cũng là người viết, tại sao phải ra sách? Thế nhưng mà cái cuốn sách nó có một cái sức nặng của nó. Nhưng mà đấy là chỉ là trước khi mình ra sách thôi. Còn mình ra sách rồi mình bảo là thì cũng là một cuốn sách. Nó cũng là câu chuyện là thế mình bán ra được bao nhiêu ngàn bản, đúng không? Và nó thu nhập của nó thì là không thể nào ăn thua được rồi đấy. Nó cực kỳ thấp. Đấy, cái này thì cũng muốn các bạn, nếu các bạn đang nghĩ về cái ngành xuất bản của mình, cái thù lao nó cực kỳ thấp. Chỉ có những người như kiểu chú Nguyễn Nhật Ánh bán đến hàng trăm, hàng triệu bản thì may ra là mới có thu nhập. Hay là chị Nguyễn Ngọc Tư chẳng hạn, ở Việt Nam chỉ có mấy người là có thể bán sách để ra thu nhập thôi. Thành ra nó chỉ là một cái cột mốc ở trong đầu mình là tôi muốn cái điều đấy và liệu tôi có thực hiện không. Thế nhưng mà cái mà chị thích ở Dino đấy là mình cái thời thế nó thay đổi, mình cũng có thể thay đổi, cái cột mốc của mình nó cũng có thể thay đổi, đúng không? Bởi vì là thực tế là thói quen của các bạn trẻ bây giờ rất là khác. Cái thời em nhỏ ấy
đọc sách là một cái gì đấy nó rất là mặc định, ai cũng đọc sách, giải trí là đọc sách. Nhưng mà dần dần bây giờ các bạn mới hơn, các bạn xem Netflix, các bạn xem YouTube, và thậm chí là các bạn tiêu thụ những cái nội dung nó mì ăn liền như là TikTok, những cái video chỉ có mấy chục giây thôi. Nên là thời thế thay đổi, cái cách người ta nhận thông tin, cái cách người ta tiêu thụ nội dung nó cũng khác. Nên là mình cũng phải xác định cái thế mạnh của mình là gì. Dĩ nhiên trong một cái thế giới lý tưởng là Dino sẽ vừa viết sách, vừa làm radio, vừa làm video content, làm được tất thì đa năng quá, ai chả ước mơ. Nhưng mà cái năng lực của mình có hạn, mình phải thừa nhận chuyện đó. Và mình nên đầu tư vào cái gì mình mạnh hơn. Khi mà nào mà nó thật là vững vàng thì em sẽ quay lại những cái mà em ước mơ từ trước. Thú thật với chị Minh ấy là trước giờ từ thời mà em bắt đầu làm video ấy, mà từ thời mà video nó bùng nổ và internet nó bùng nổ ấy, là em dần dần em còn mất cả thói quen đọc sách, chứ đừng nói là viết sách. Em mất, bản thân em cũng là một người trẻ. Đến cái đợt dịch vừa rồi em bỗng dưng em nhận ra rằng là phải 3 năm rồi em chưa đọc một quyển sách nào cả, nên hồn, chưa đọc trọn vẹn một quyển nào cả. Nên là 3 tháng giãn cách vừa rồi em bắt đầu em ngồi đọc lại. Và giai đoạn đầu ấy nó khó kinh khủng, nó khó dã man luôn. Em đọc được chưa hết một chương thì trên Facebook tinh tinh bạn đang nhắn tin rồi, có video mới hoặc là có phốt gì đấy mới trên mạng, không thể nào tập trung được. Xong rồi dần dần em phải cố gắng em đọc lại, và em nhận ra rằng là để cân bằng được tất cả những thứ đấy nó khó quá. Bây giờ mình quá nhiều lựa chọn. Thế có một cái gì mà nó giống như là cái vị trí của một cuốn sách trong cái hành trình tương lai của em không? Tại vì chị nhớ ở cái năm em 26 tuổi em nói rằng là tôi sẽ cố gắng ra một cuốn sách. Ở cái thời điểm này em sẽ cố gắng làm một cái điều gì? Nếu mà trong tương lai trước mắt gần nhất mà rõ ràng nhất, một thứ như cuốn sách của em vào thời điểm hiện tại, nó chính là có lẽ là một cái series gì đó trên YouTube của em mà nó có format hơn. Có nghĩa là nó bớt đi cái phần cá nhân của em mà nó trở nên chuyên nghiệp hơn. Thì cái đấy là cái mà em đang cố gắng ấp ủ và hướng tới trong thời gian gần. Có nghĩa rằng là đến một ngày nào đó em không phải nói về bản thân em nữa, mà mọi người vẫn còn nghe em. Wow. Và đã chuẩn bị đến đâu rồi? Thì thực sự là em vẫn đang cố gắng là lên cái format. Có nghĩa là ban đầu tránh format nhưng cuối cùng vẫn quay lại format. Thì em cố gắng lên format và cố gắng là xác định xem là thế mạnh của em là gì. Ví dụ như nói chuyện với chị Thùy Minh này, thì liệu thế mạnh của em có phải là nói chuyện hay không? Thì tất cả những cái đấy thì em cũng phải xem xét lại bản thân và gạch đầu dòng ra, xem thực sự mình giỏi cái gì. Ok, nhân tiện đang nói dở về sách thì chị có một cái câu gọi là trong truyền thuyết luôn hỏi về sách. Nên chị sẽ vẫn cứ hỏi em nhé. Chị thì chị hay nghĩ là đến mỗi khách mời thì mình thay đổi cái câu này như thế nào. Nhưng mà cứ thử hỏi lại Dino câu này. Đấy là nếu ngày mai em phải lên một hoang đảo và không biết ngày trở về, khi đi chỉ được mang theo một cuốn sách, thì đấy là cuốn gì? Nếu mà một ngày em phải lên hoang đảo và chỉ mang một cuốn sách, em không biết trả lời câu này thì mọi người đánh giá em như nào. Nhưng mà em sẽ mang một quyển tiểu thuyết. Tiểu thuyết gì nào? Tiểu thuyết khoa học viễn tưởng. Và nếu mà hiện tại trong đầu em thì em sẽ muốn mang quyển Dune. Quyển mà thành phim á? Đúng ạ. Bởi vì nó là một cái quyển khoa học viễn tưởng rất là classic mà em chưa có cơ hội đọc. Trước kia hồi nhỏ thì em rất thích đọc sci-fi, đọc tiểu thuyết viễn tưởng. Nhưng mà dần dần em mất thói quen đấy. Dịch vừa rồi em bắt đầu em đọc lại những cái bộ mà kể cả những bộ của Việt Nam hoặc là những bộ của Trung Quốc, em thấy là wow, hóa ra gần đây thị trường khoa học viễn tưởng mọi người làm quá là tốt. Nên là nếu mà đi trên hoang đảo, em nghĩ cái mà nhiều nhất em có ở trên hoang đảo đó chính là thời gian. Thì em sẽ mang một quyển khoa học viễn tưởng thật là dài, thật là nhiều tập để em có thể đọc được. Chị cũng chưa đọc cái cuốn như vậy. Và đúng là sci-fi cũng không phải là cái gọi là cái chị thấy riêng cái khung cảnh hoang đảo là sci-fi rồi mà em còn muốn mang theo một cuốn sci-fi nữa. Em có phải người mơ mộng không? Em là một người gọi là em mơ mộng và em thực tế ở một khía cạnh nào đấy. Em mơ mộng ở một điểm là em biết là em mơ mộng và em biết tất cả những cái đấy là mơ mộng, và em không bao giờ em lẫn cái chuyện em mơ mộng và cái chuyện em thực tế em có thể làm được. Nghĩa là chị đơn giản tưởng tượng là như này, trong thời gian em làm việc là em làm việc. Có những lúc ấy, em nằm ở trên sofa, em nằm trên giường
mọi người bảo em lười thế em nằm ngủ, thực ra em không nằm ngủ, mà em đang nhắm mắt và em mơ mộng những cái thứ mà em không thể đạt được, hoặc những thứ mà em không thể làm được ấy. Em mơ là em mơ tới chừng đó cơ, chứ em không mơ cái chuyện là mai em uống một cốc Starbucks hay là ngày nào đó em kiếm được 10-20 tỷ đâu. Em mơ đến những cái chuyện mà em lên hành tinh khác, hay là em mơ đến những cái đấy và em tách biệt cái chuyện đấy với thực tế. Chị thì sẽ có một cái thói quen nó hơi giống như vậy, nhưng mà mình sẽ không gọi nó mơ mà hay gọi là nghĩ. Chị hay thích dành thời gian để nghĩ. Thì cái chuyện mơ nó cũng nằm trong cái trường đấy, đúng không? Là mình dành hẳn một cái khoảng thời gian, đúng ạ, để mình không có ràng buộc nó vào công việc, hay là không ràng buộc vào những cái chi tiết tình tiết trong cuộc đời mình có, mà nó là một cái thứ nó khác hẳn ra, đúng không? Nghe nó hơi giống so sánh, nhưng nó giống như là cái khả năng mà có thể tách rời được việc làm từ 9 giờ đến 5 giờ cho đến lúc mà 5 giờ trở đi. Tại vì chị thấy công việc của mình thì rất là nhiều và thời gian mình khá là chủ động. Chính vì thế nên nó trở thành cái rào cản cho ai muốn đến mơ mộng và muốn nghĩ nó rõ hẳn ra. Đấy. Thì em nếu mà trong một ngày mơ ước đi 24 giờ em không phải làm việc thì em sẽ làm gì? Trong một ngày mơ ước, thực ra là em đang có rất nhiều ngày đã có rất nhiều ngày mơ ước trong cái thời gian vừa rồi. Em không phải làm việc ấy, thì thực tế là em vẫn tập thể dục. Bởi vì là vẫn ước gà, vẫn sinh tố ước gà. Vẫn sinh tố ước gà. Bởi vì có một cái sự thật muốn nói thêm ở đây là em đã từng chứng kiến ba mẹ em là những người là những người mà ở thế hệ trước mọi người không quan tâm đến chế độ ăn uống và thể dục cho lắm. Và cái mà em tiếc nhất cho bố mẹ em đó chính là về sức khỏe của bố mẹ em về già. Nên đấy là một cái bài học nhãn tiền, nên là em không bao giờ em từ bỏ sức khỏe của em hết. Một khi em có sức khỏe thì em mới nói được những chuyện tiếp theo. Và trong một ngày mơ ước đó thì em sẽ nằm thôi và em đọc tiểu thuyết. Thật sự là em đọc tiểu thuyết mê mẩn. Và em dẹp hết cả điện thoại và tất cả những cái thứ gì mà gọi là những thứ mà liên quan đến công việc của em, những cái thứ nội dung em đang làm ấy, thì em sẽ tách ra. Vì em không muốn làm những cái nội dung mà giống em. Và em nghĩ rằng là em nên trong ngày mơ ước đấy em sẽ giải trí bằng những cái thứ nội dung nó nghiêm túc và nó bài bản hơn. Chứ em không xem TikTok, em không xem tất cả mọi thứ. Và em sẽ không bị disturb, sẽ không bị làm phiền bởi tất cả những thông tin ở trên mạng. Và em đã làm được chuyện đấy ở trong cái thời gian dịch. Và sau khi em làm chuyện đấy, trước kia em thì nghĩ rằng là tất cả những cái thông tin trên báo, những thông tin gossip, những thông tin đấy nó quan trọng lắm. Nhưng dần dần em nhận ra là hóa ra nó chẳng quan trọng như thế. Chị không chuẩn bị kịch bản gì cả, nhưng mà em có nhắc đến một ý về bố mẹ em, nên chị tò mò một chút là mối quan hệ của bố mẹ em với em như thế nào, và các cụ có theo dõi những cái content em làm và thấy sao? Mối quan hệ với em với bố mẹ em là mối quan hệ khá là đặc biệt. Nó không giống mối quan hệ của bố mẹ với con truyền thống. Em với quan hệ bố mẹ em thì nó giống như là một cái hate love relationship ấy. Em thì không phải là một người duy tâm, nhưng mà ba người, bố em, mẹ em và em là nằm trong tứ hành xung. Nên thực tế là nói câu gì ra cũng khắc khẩu nhau vô cùng. Nhưng mà dưới cái đấy thì vẫn là yêu thương nhau. Nhưng mà sẽ không bao giờ có những cái như là mẹ yêu con, bố yêu con yêu bố, con yêu mẹ, mà hay kiểu gắt gỏng với nhau. Nhưng mà kiểu một thời gian mà 2-3 ngày mà không gọi nhau để tranh luận hoặc gắt gỏng với nhau về một điều gì thì thấy về một điều gì đấy thì rất là nhớ. Em nhớ cái cảm giác căng thẳng đấy. Nhưng mà khi mà em bắt đầu làm content chẳng hạn thế, mọi người nghĩ sao? Mọi người có nghĩ các cụ có tin vào con đường em đang đi không? Thực ra thì bố mẹ em là người kinh doanh, nên là ước mơ lớn nhất đời của bố mẹ em đó chính là con làm trí thức. Nên là từ bé đến lớn là bố mẹ em luôn luôn có ước mơ là em làm bác sĩ hoặc là luật sư theo lời thầy bói. Thì thực tế thì em cũng có khả năng để theo cái đấy. Nên là khi mà em làm cái này mà lại không liên quan gì đến những cái ngành em đang học, không liên quan gì đến những sự hy sinh của bố mẹ em cho cái sự nghiệp học hành của em ấy, thì bố mẹ em có đôi chút là thất vọng. Nhưng mà đến cái giai đoạn đó thì em cũng đã khá là tự lập. Em ra khỏi nhà không phải là kiểu bố mẹ gói gắm xong rồi kiểu gửi con đi, mà là em ra khỏi nhà là em quyết em đi và em quay gót em đi. Nên là khi mà em làm ấy thì ban đầu bố mẹ em không hài lòng, cũng nghi ngờ về tương lai của em, cũng hỏi em là có muốn đi học tiếp hay không, chứ tại sao lại làm một cái gì đấy mà không biết là cái gì. Xong dần dần thì em lúc những giai đoạn đấy thì em cũng không nói chuyện với bố mẹ em nhiều.
em chỉ tập trung vào việc em đang làm thôi. Thì bố mẹ như thế thì lại có một cái dễ, một điểm ấy là bố mẹ dễ bị thuyết phục bởi truyền thông. Khi mà mình xuất hiện ở trên truyền thông nhiều hơn thì nó giống như là một cái achievement. Thì bố mẹ cũng thấy rằng hóa ra là con mình cũng đã được những người khác ghi nhận, được báo chí ghi nhận, thì có cái lý gì mà bố mẹ mình không ghi nhận. Và nhất là khi mà mình có fan thì lại là bạn bè của bố mẹ, con cái của bố mẹ, thì bố mẹ càng nở mày nở mặt rồi. Không, thì thực ra với người trẻ mà nói, chúng ta gần như là không có tách ra khỏi gốc rễ của gia đình đâu. Cái mối quan hệ của chúng ta với những cái thế hệ trước á, nó rất là tạo nên một cái môi trường cho chúng ta có thể làm việc. Đấy, thì mình đến tận sau này mình mới hiểu được cái cảm giác đấy. Nếu mà bạn không được ủng hộ thì cái hành trình mình đi nó sẽ đơn độc hơn rất là nhiều, đúng không? Còn đến lúc mà mình có sự ủng hộ của gia đình, mình tạo nên một cái sự yên tâm á, thì cái điều đấy nó khá quan trọng. Nhưng mà giai đoạn sớm khi mà mình không nhận được sự ủng hộ của gia đình ấy, thì nó cho mình một cái lửa rất là mạnh. Có nghĩa là đến cái năm nay em gần 30 tuổi rồi, thì đôi lúc em nhớ lại những cái giai đoạn mà em 24, 25 ấy, cái ngọn lửa thời đấy nó mãnh liệt quá. Mà em nghĩ rằng từ giờ cho đến cuối đời khó có khi nào mà mình kiếm lại được cái ngọn lửa đấy. Nó cháy hừng hực. Vì lúc đấy là mình muốn khẳng định bản thân mình mà. Mình muốn khẳng định là mình sẽ làm tốt hơn tất cả những cái gì mà bố mẹ mình định hướng cho mình. Còn đến bây giờ thì khi mà mình rơi vào một cái quỹ đạo nó khá là an toàn rồi, thì kiếm lại được ngọn lửa đấy, đốt cháy bản thân mình một lần nữa là một cái điều gì đấy dường như là không khả thi. Thế à? Thế em định sẽ làm gì? Không, cái vấn đề mà Dino đưa ra nó cũng rất là hay. Cái việc là, đúng không, mình kể cả làm một cái kênh YouTube đi, mình sẽ đặt cái mục tiêu, mình đạt cái mục tiêu đấy rồi thì cái what's next, đúng không? Cái điều gì tiếp theo nữa. Bản thân hôm nay thì mình có nghe một cái thông tin về chuyện là còn Facebook có thể sẽ đổi tên. Thì tự dưng cái việc đấy nó làm suy nghĩ, tức là một cái nền tảng như thế này, mình có một cái trang Facebook mà mọi người follow và mình đang đưa content của mình lên, rồi các nhãn hàng cũng book mình ở trên đó, thì bây giờ mình sẽ là ai? Mình là số 0 lại, đúng không? Thì bạn thân em nghĩ gì về những cái đổi thay đó? Thế thì sau hết tất cả những cái nền tảng thay đổi thì chúng ta còn lại gì? Những content creator thì sẽ còn lại gì? Em hay nói kiểu hơi láo một tí về cái công việc của em ấy. Thì em luôn luôn nghĩ rằng là ví dụ như là cái nghề influencer này nó không mới, nó không hề mới một tí nào. Bản thân cái công việc của mình, cái bản chất công việc nó không thay đổi, cái nền tảng nó thay đổi, nhưng mà mình vẫn có cái đam mê đó, mình vẫn có những cái skill, vẫn có những cái kỹ năng đó, thì mình vẫn tồn tại được dù là cái nền tảng nó có thay đổi ra sao. Em có một cái niềm tin sắt đá là như vậy. Thì chị nghĩ cái niềm tin này nó đến từ, hoặc nói đúng hơn là cái sự tự tin này nó đến từ cái việc là mình biết là mình có content. Mình biết là content đến từ mình, đúng không? Thì ok, mình có thể vất vả một chút là khi mình đổi một cái nền tảng, mình sẽ phải nghiên cứu một chút xíu xem là khán giả ở đó là ai. Và mình sẽ phải học cách sử dụng cái nền tảng đấy. Dĩ nhiên là mình càng lớn tuổi, cái sự thích nghi của mình về công nghệ nó càng kém. Cái đấy là không thể phủ nhận được. Nhưng mà em nghĩ rằng là khó thì mới cần mình làm. Chứ còn việc dễ thì em sẽ không làm. Em thích làm việc khó. Ok. Chị thích cái tinh thần này. Thế nhưng mà nếu gọi là tạm tiên đoán đi, mình có, hồi xưa mình sẽ có vlogger, youtuber, facebooker, tiktoker, bây giờ có podcaster. Thì theo em thì tiếp theo sẽ là gì? Khó nha. Bởi vì là thầy hỏi khó chứ. Bởi vì thực tế là bây giờ ấy, tất cả những cái startup công nghệ họ đều đang cố gắng tìm ra một cái định hướng mới để họ thành vua ở trong một cái thị trường trong tương lai. Nhưng mà thực sự là nếu mà đoán được mà nó chính xác ấy, thì sẽ có rất là nhiều ông lớn trong làng công nghệ, chứ không chỉ Mark Zuckerberg hay là một vài người mình biết đến. Nhưng mà em nghĩ rằng là trong tương lai ấy, thì các cái nội dung nó sẽ càng ngày nó càng trở nên ngắn hơn, và nó sẽ trở nên đa dạng về thể loại. Có nghĩa rằng là không có nghĩa rằng là TikTok sẽ thay thế Facebook hay YouTube, mà nó sẽ luôn luôn có nhiều format và nhiều form của content để phù hợp cho nhiều đối tượng khác nhau. Và mọi người, cái nhu cầu về tiêu thụ nội dung của mọi người nó cũng sẽ trở nên đa dạng hơn rất là nhiều, để lấp đầy cái quỹ thời gian một ngày của mỗi người. Đặc biệt là trong cái thời gian dịch vừa rồi ấy, em thấy rằng là cái nhu cầu về giải trí của mọi người nó quá là lớn và nó quá là đa dạng. Có nghĩa là không một dạng nội dung không thể fill được hết tất cả cái nhu cầu của mọi người. Nên là trong tương lai TikTok đã ngắn rồi, thì em nghĩ là mọi thứ nó sẽ còn
ngắn hơn nữa, và mọi người sẽ thể hiện những cái thứ nội dung nó bằng visual nhiều hơn. Còn những người mà càng trưởng thành thì họ sẽ tiêu thụ những cái nội dung dài hơn, nói nhiều hơn như chị em mình. Thì mình cũng đang tò mò câu chuyện là tất cả mọi thứ ngắn hơn, nhưng tôi vẫn là những người nói 1 tiếng 20 phút đúng không? Đúng rồi. Thì chị em mình đang dần dần là xếp vào những cái thế hệ trưởng thành hơn rồi. Nhưng lúc đấy thực ra khi mình gọi chữ influencer thì đúng là influencer, những cái người mà gây ảnh hưởng thì chỗ nào cũng có thể gây ảnh hưởng được. Nhưng mà content creator, những người tạo ra nội dung thì luôn phải chạy theo một cái nền tảng chứ. Cũng đúng, bởi vì là cái content nó phải fit với nền tảng, chứ không thể là kiểu lấy content của một cái nền tảng này sang nền tảng khác, mọi người sẽ thấy cái hậu quả nhãn tiền ngay là nó không hiệu quả. Nên là đúng là phải fit theo nền tảng. Nhưng mà cái em học được từ một người chị rất thân của em về sự sáng tạo, khi mà chị làm một cái câu chuyện của chị là chị làm một cái gì đó, một tác phẩm sáng tạo của chị và bị một người khác copy, và chị nói với em rằng là chị cũng không giận, cũng không thèm để ý, bởi vì là một khi mình đã sáng tạo ra được một cái thì mình nên sáng tạo ra được 1.000 cái, 1 triệu cái nữa. Chứ còn nếu mà mình sáng tạo ra được một cái mà mình tiếc một cái nhiều như thế, chứng tỏ là mình không sáng tạo ra nó. Nên là em có một cái sự tự mãn về về cái sự sáng tạo này. Nếu một ngày nào đó mà em vì thay đổi nền tảng mà em không nghĩ ra được cái gì mới ấy, thì em hết thời rồi. Em không còn phù hợp với công việc này nữa rồi. Em nên tìm một công việc khác. Chứ còn một con người sáng tạo, đặt họ vào nền tảng nào, vào hoàn cảnh nào ấy, thì họ cũng sẽ làm tốt thôi. Chị cũng suy nghĩ giống người chị của em. Đúng là mình thực ra thì cái khó nhất của người làm sáng tạo là chúng ta đã sẵn có rất là nhiều thứ trong đầu rồi, chỉ làm thế nào biến thành hiện thực thôi. Đúng không? Chứ còn sợ gì một cái idea bị mất đi, đúng không? Đúng rồi. Đấy, và thậm chí một cái nền tảng nó cũng là một cái, người ta cũng chỉ thiết kế một cái khung cho mình để mình bỏ những cái nguyên liệu của mình vào. Em hay nói cái sự sáng tạo của một người ấy, nó giống như nấu ăn. Nghĩa là trong đầu của mình phải có sẵn tất cả các cái nguyên liệu, và nó càng đa dạng ấy thì là cái người đấy trải nghiệm càng nhiều, và người ta càng sáng tạo, người ta càng thông minh ấy, thì cái cách nấu ăn của người ta càng đa dạng và càng hấp dẫn được người khác. Còn cái nền tảng ấy, nó chỉ như là một cái nơi để người ta ăn, một cái đĩa để người ta bày, một cái nhà hàng để người ta bỏ cái món ăn đấy vào thôi. Thế bây giờ Dino Vũ của thời điểm này, ngay bây giờ, vâng, em có nấu nướng giỏi hơn cái thời của Ngon Ngon by Dino đời đầu không? Có. Em thừa nhận với chị là cái thời Ngon Ngon by Dino thời đầu ấy là em nấu không giỏi ấy. Bởi vì là cái câu chuyện em hay chia sẻ nhất trên báo đó chính là em là một người khó ăn, em khảnh ăn uống rất kén chọn. Em vào đây em không ăn được cái gì. Xong rồi em tự nấu. Chị thấy là cái chuyện mà em đi ra ngoài em hay phán xét, em hay nhận xét, em hay chê những cái đồ ăn ấy, thì cái sự khó đấy nó thúc đẩy em là em phải tự nấu. Và tự nấu thì em thấy rằng là cái tài liệu để cho những người tự nấu nó quá là sơ sài và nó quá là máy móc, nên là em mới ghi lại cái quá trình nấu của em. Ban đầu nó là thế, ban đầu là em ghi lại quá trình em học, xong dần dần em học được nhiều hơn thì em lại đến một cái vị trí là em chỉ dạy lại cho những người khác. Nhưng mà em vẫn luôn luôn humble, khiêm tốn, nhận rằng là mình ở vị trí là giống như là một người anh đi học trước và dạy lại cho những người em đằng sau thôi. Chứ em không phải là một người professional ở trong cái lĩnh vực đó. Bởi vì nếu mà người ta là professional ấy thì người ta đã vào khách sạn, người ta đã thu tiền từ món ăn. Còn em cố gắng là để cho người ta thấy được cái cảm hứng và cái chuyện là nấu ăn nó dễ dàng, người ta thích nấu ăn. Cái mục tiêu lớn nhất của em ấy là khiến cho mọi người thích nấu ăn. Thích là cái quan trọng nhất. Nhưng điều gì em có nghĩ về chuyện là đi hẳn theo hướng chuyên nghiệp không? Em nghĩ là không. Bởi vì là ngày xưa ấy mọi người hay nghĩ rằng là cái nghề nó rất là đơn giản. Liên quan đến ẩm thực thì là đầu bếp. Cao cấp hơn là phê bình ẩm thực. Nhưng mà thực sự bây giờ trong một cái ngành ẩm thực đấy, mọi người có thể phân nhánh ra rất là nhiều những cái chuyên môn khác nhau. Food stylist, food photographer. Thì có cái cớ gì mà lại không có một anh chàng mà chỉ nấu ăn ở nhà, mày mò những cái công thức để mọi người có thể làm được những cái món ăn hàng ở nhà để tiết kiệm cho mọi người. Thì cái đấy có gì sai đâu. Đúng, không sai. Nhưng chị vẫn không biết là tại sao em lại không chọn theo cái hướng đó. Bởi vì em luôn muốn làm cái gì đấy khác đi, hay là bởi vì cái gì đấy nó cản trở em? Thực tế là em xác định rằng khả năng, có nghĩa là nhìn biết mình biết ta, là cái năng khiếu của em
về cái công việc đứng bếp nó không có nhiều đến thế. Có nghĩa là khi mà đứng bếp người ta sẽ cần một cái sự discipline và người ta cần cái sự khéo tay. Còn cái sự khéo tay của em ấy nó đủ dùng ở trong home cook, nó dùng ở trong gia đình, chứ nó không phải là kiểu kiểu đấy. Thì đấy là về một, thứ nhất là về khả năng, thứ hai là về việc là đi theo công việc bếp chuyên nghiệp ấy. Thì với quan điểm cá nhân của mình em thôi nha, em không có nói tất cả mọi người khác, thì là cái sức tiếp cận của công việc đầu bếp chuyên nghiệp ấy, mặc dù là các anh ấy rất là giỏi, nhưng mà nó rất là hạn chế về cái số lượng người mình có thể tiếp cận và số lượng người mình có thể gây ảnh hưởng được. Có nghĩa rằng là các anh có thể làm ra những cái dish nó rất là ngon, nó rất là hoành tráng và mọi người ăn cả đời không quên được. Nhưng mà với sức của các anh ấy thì phục vụ được những cái khách physical trước mặt nó là một con số hạn chế. Còn với em, với internet, có thể là cái món ăn của em không xuất sắc được như các anh ấy, nhưng mà cái việc mà em truyền được cái tình yêu nấu nướng đấy, nó có thể lên tới con số mà mọi người không thể tưởng tượng được so với một cái nghề truyền thống. Và em thích cái sức ảnh hưởng đó, và em thích cái sự tích cực mà cái công việc của em đang mang lại. Hay quá. Câu hỏi cuối cùng nhá. Dạ. Cuối ngày, hôm nay cũng là một cái buổi chiều muộn rồi, và chúng tôi cũng chọn cái lý do để trò chuyện sau cái giờ làm của mình trò chuyện như bạn bè, mình nói chuyện nó thoải mái hơn. Dù là mình rất là yêu công việc, nhưng mình rất là rạch ròi cái việc là đây là công việc, và sau khi công việc thì tôi thoải mái với bạn bè. Dino Vũ là người đã chọn là week 9, tức là hôm nay là cái ngày trong tuần, ngày thứ 5 chúng ta sẽ về nhà sau đây. Dino có biết rõ là sau đây về nhà nấu món gì không? Thực ra là sau đây về nhà em chưa biết em nấu món gì. Một trong những cái chuyện mà khiến chị giúp việc của em, chị Mai rất nổi tiếng rất hay phàn nàn, đó chính là em không lên plan cho việc nấu ăn. Có nghĩa là ví dụ nhà em ăn tối 7 giờ, là 6 giờ em đọc, trong dịch em đọc sách xong, em bảo ôi chị Mai nấu ăn, xong em móc trong tủ lạnh ra có cái gì, xong em kiểu bay bổng, xong rồi em nấu những cái món siêu khó. Có những bữa em nấu đến 8 món trong vòng 1 tiếng. Xong chị Mai rất là mệt, bởi vì là đi mà phục vụ những cái nhu cầu mà bất chợt như thế, nó rất là mệt. Nhưng mà đấy là em. Tóm lại em chưa biết nấu món gì đúng không? Đúng. Nhưng mà mọi người biết không, có một món mà khi đến đây đúng là Dino, đúng không? Tại vì khách khác thì sẽ không có cái việc này. Nhưng mà khi đến đây thì Dino mang theo một cái món gọi là gì? Trâu gác bếp, nhưng mà thực ra là bò gác bếp. Và chúng tôi có đùa với nhau là cái đấy mà mang ra đây nhắm về bia thì nó rất là hợp. Nhưng mà đấy, một người là khi đi thì mang theo đồ ăn, nhưng mà khi về thì chưa biết là mình nấu gì. Đúng ạ. Kể cả món trâu gác bếp chị mới ăn hôm nay ấy, nó mất đến tận 12 tiếng để làm, nhưng mà em mới quyết định làm vào trưa hôm qua. Ok. Không, nhưng mà đấy cũng có thể là một cái bản năng của sáng tạo đấy. Vâng. Tại vì là có một số thứ mình sẽ rất là rạch ròi, ví dụ thời gian làm việc, thời gian chơi bời. Nhưng mà có những cái thứ mình phải rất là cần sự ngẫu hứng, đúng không? Chứ lúc nào mà cũng như đóng hộp thế thì sáng hay tạo. Là đấy là em thôi? Không, đấy là em thấy là cái sự sáng tạo của em nó thăng hoa hơn khi em gặp áp lực. Có nghĩa là khi mà dồn em vào đường cùng, nước dâng lên đến lỗ mũi em rồi. Nước dâng lên đến lỗ mũi em rồi thì em mới bùng nổ ra ý tưởng. Ok, đấy. Cái tiếng máy khoan vừa rồi cũng là một nhạc hiệu báo kết thúc chương trình của chúng tôi. Hôm nay thì rất là vui, bởi vì chị em thì biết nhau, và thì mình biết Dino từ lúc mà chưa phải là content creator. Vâng. Có đúng không? À không. Rồi. Một chút rồi. Nhưng mà chưa thấy mặt. Vâng. Tức là thấy tay thôi, mà chưa thấy mặt. Cho đến lúc nhìn thấy mặt của Dino, cũng là lần đầu tiên chúng ta có cơ hội trò chuyện. Và thì mình cũng biết một điều là thực ra nếu còn thời gian thì mình còn nói được nữa, đúng không? Toàn những người nói nhiều mà. Hôm nay cảm ơn Dino rất là nhiều. Vâng. Cảm ơn chị Minh rất là nhiều, bởi vì lần đầu tiên nói chuyện với chị Minh mà em thấy rằng là lực nói cũng ngạc. Em sợ là em nói chuyện với ai là người ta sẽ thấy mệt, nhưng mà chắc chị Minh không mệt rồi. Tại vì chị đâu có nói đâu, em nói. Không, đùa một chút thôi. Thực ra là làm podcast thì như thì mình cũng chia sẻ, nó cho thì mình cái sự tự do ở việc là nếu cái câu chuyện đủ hay thì mình cứ đi cùng nhau thôi, đúng không? Còn thỉnh thoảng câu chuyện mà chán đấy thì mình vẫn đi cùng nhau. Sự lựa chọn nghe và thưởng thức thì luôn đến từ khán giả. Một lần nữa cảm ơn Dino, cảm ơn tất cả các khán giả của Have a Sip đã cùng chúng tôi gặp nhau một chút sau cái giờ làm. Hy vọng là mọi người cảm thấy dễ chịu
Nó giống như một cái weeknight in hay out tùy mọi người, miễn là chúng ta có một cái tinh thần vui vẻ. Xin chúc Dino sớm có một cuốn sách trong ngoặc kép với hành trình tiếp theo của bạn. Cảm ơn chị Thùy Minh rất là nhiều. Cảm ơn tất cả khán giả của Have a Sip đã đồng hành cùng chị em mình tới giờ phút này. Đừng nói tiếp một tiếng nữa. Thôi ạ. Ok, thank you.